quyền Myanmar đe dọa các nhóm cứu trợ nhằm che giấu cuộc khủng hoảng đói nghèo. Quân đội Myanmar đã bắt giữ các nhà nghiên cứu về an ninh lương thực và cảnh báo các nhân viên cứu trợ không được tiết lộ thông tin tiết lộ rằng hàng triệu người đang phải chịu nạn đói nghiêm trọng. Vì lo sợ bị trả thù, các tổ chức cứu trợ đã không công bố những phát hiện của mình. Một cuộc điều tra của Reuters đã phát hiện ra rằng chính quyền quân sự cầm quyền của Myanmar đã che giấu thông tin về cuộc khủng hoảng lương thực nghiêm trọng đang diễn ra ở đất nước này bằng cách gây sức ép buộc các nhà nghiên cứu không được thu thập dữ liệu về nạn đói và các nhân viên cứu trợ không được công bố dữ liệu. Theo những người hiểu rõ vấn đề này, trong các cuộc trò chuyện trong 2 năm qua, đại diện của chính quyền quân sự đã cảnh báo các nhân viên cứu trợ cấp cao không được công bố dữ liệu và phân tích cho thấy hàng triệu người dân Myanmar đang phải chịu nạn đói nghiêm trọng. Trong một dấu hiệu cho thấy sự nhạy cảm xung quanh dữ liệu này, Tổ chức Giám sát nạn đói hàng đầu thế giới, phân loại giai đoạn an ninh lương thực tích hợp, IPC, trong những tuần gần đây đã xóa đánh giá được mã hóa màu của Myanmar khỏi bản đồ toàn cầu trên trang web của mình, nơi hiển thị mức độ đói nghèo đang hoành hành ở hàng chục quốc gia. Lý do: lo ngại cho sự an toàn của các nhà nghiên cứu. Trong một động thái khác nhằm bảo vệ những người thu thập dữ liệu và nhà phân tích khỏi chính quyền quân sự, IPC chưa bao giờ công khai 3 bản phân tích chi tiết cho thấy quốc gia Đông Nam Á bị chiến tranh tàn phá này, từng được gọi là vựa lúa của châu Á, đang phải đối mặt với một trong những cuộc khủng hoảng lương thực tồi tệ nhất hành tinh. Reuters đã trao đổi với hơn 30 nhân viên cứu trợ, nhà nghiên cứu, nguồn tin ngoại giao và các quan chức Liên Hợp Quốc về nạn đói ở Myanmar. Hầu hết đều từ chối phát biểu chính thức, nói rằng họ sợ bị quân đội trả thù. Myanmar đã rơi vào tình trạng hỗn loạn kể từ khi quân đội lật đổ chính phủ được bầu vào năm 2021, gây ra các cuộc biểu tình quần chúng leo thang thành một cuộc nổi loạn có vũ trang trên nhiều mặt trận. Một bản tóm tắt đặc biệt của IPC về Myanmar, có ngày 5 tháng 11 và được Reuters xem xét, cho biết khoảng 14,4 triệu người, hay khoảng 1/4 dân số, đã trải qua tình trạng mất an ninh lương thực nghiêm trọng vào tháng 9 và tháng 10 năm nay. Mất an ninh lương thực nghiêm trọng là tình trạng thiếu lương thực đe dọa đến tính mạng hoặc sinh kế. Báo cáo dự đoán rằng vào mùa hè năm sau, 15 triệu người sẽ phải đối mặt với tình trạng mất an ninh lương thực nghiêm trọng. Dữ liệu cơ bản từ báo cáo đó đã xuất hiện trên một trang web của Liên Hợp Quốc vào tháng trước, nhưng sau đó đã bị xóa vì lo ngại về an ninh. Một trang web hiện có nội dung, không tìm thấy trang. Các nhân viên cứu trợ được Reuters phỏng vấn đã mô tả một môi trường đau thương trong đó hầu hết dữ liệu phải được thu thập một cách bí mật và các cơ quan cứu trợ sợ công bố những phát hiện của họ về tình trạng suy dinh dưỡng và mất an ninh lương thực, hoặc thậm chí chia sẻ chúng với nhau. Nỗi sợ hãi này là có cơ sở. Năm ngoái, quân đội Myanmar đã bắt giữ nhiều nhà nghiên cứu về an ninh lương thực. Theo những người hiểu biết về vấn đề này, các vụ bắt giữ vẫn chưa được công khai. Reuters không thể xác định được điều gì đã xảy ra với các nhà nghiên cứu. Theo một nguồn tin ngoại giao, tính bí mật xung quanh nghiên cứu về nạn đói ở Myanmar đã cản trở nỗ lực của các tổ chức cứu trợ nhằm gây quỹ cho viện trợ nhân đạo vì họ không thể sử dụng những phát hiện của mình để làm nổi bật mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Phản ứng nhân đạo của Liên Hợp Quốc tại Myanmar là một trong những phản ứng thiếu kinh phí nghiêm trọng nhất thế giới. Liên Hợp Quốc đã tìm kiếm gần 1 tỷ đô la từ các nhà tài trợ cho viện trợ cho Myanmar trong năm nay nhưng chỉ nhận được 34% mục tiêu. Tôi chưa từng làm việc ở nhiều bối cảnh như Myanmar, nơi mà mọi người sợ nói về một vấn đề như an ninh lương thực và dinh dưỡng, nguồn tin ngoại giao cho biết. Reuters cũng phát hiện ra ít nhất 4 ví dụ về cách chính quyền quân sự chặn phân phối viện trợ hoặc tịch thu nguồn cung cấp thực phẩm dành cho người đói. Một trong những địa điểm như vậy là bang Rakhine ở phía Tây, nơi đã có sự gia tăng bạo lực trong năm qua sau khi lệnh ngừng bắn giữa một nhóm phiến quân hùng mạnh có tên là quân đội Arakan và quân đội bị phá vỡ. Tại Rakhine, nơi sinh sống của cộng đồng thiểu số Hồi giáo Rohingya bị đàn áp, trong những tháng gần đây, quân đội đã ngăn cản việc cung cấp thực phẩm và thuốc men cho trẻ em bị suy dinh dưỡng nghiêm trọng trong một khu vực đang bị dịch tả hoành hành. Theo các nhân viên cứu trợ, nạn đói ở Rakhine nghiêm trọng đến mức nó là một phần nguyên nhân khiến 70.000 người tị nạn phải di cư đến Bangladesh trong năm nay, nhiều hơn gần 50% so với báo cáo trước đó. Vào tháng 11, chương trình phát triển của Liên Hợp Quốc đã cảnh báo rằng Rakhine đang bên bờ vực của một nạn đói cấp tính, khiến hơn 2 triệu người có nguy cơ chết đói. Tom Andrews, đặc phái viên của Liên Hợp Quốc về nhân quyền tại Myanmar, nói với Reuters rằng chính quyền quân sự đang hạn chế có hệ thống việc tiếp cận viện trợ nhân đạo,
góp phần làm lây lan dịch tả và các bệnh truyền nhiễm khác. Ông cho biết ông đã nhận được báo cáo rằng nhiều người trong số hàng trăm nghìn người nghèo bị cắt khỏi viện trợ quốc tế, đang bên bờ vực của nạn đói. Người phát ngôn của Đại sứ quán Anh tại Yangon cho biết chế độ cai trị của chính quyền quân sự đã gây ra tác động thảm khốc đến nông nghiệp và nguồn cung cấp lương thực. Người dân đang phải chịu đói hàng ngày, trẻ em bị suy dinh dưỡng và hàng triệu người đang rơi vào cảnh nghèo đói. Tình hình ở Myanmar cho thấy hệ thống toàn cầu nhằm giải quyết nạn đói và ngăn ngừa nạn đói, bao gồm các cơ quan của Liên Hợp Quốc, các nhóm nhân đạo phi chính phủ và các quốc gia tài trợ, đang chịu áp lực rất lớn. Năm ngoái, gần 282 triệu người ở 59 quốc gia và vùng lãnh thổ phải đối mặt với tình trạng mất an ninh lương thực nghiêm trọng. Reuters đang ghi lại cuộc khủng hoảng cứu đói toàn cầu trong một loạt các báo cáo, bao gồm cả báo cáo từ Sudan và Afghanistan. Một trong những trở ngại chính trong việc giảm nạn đói là các chính phủ quốc gia cản trở các nỗ lực viện trợ, bao gồm cả việc thu thập dữ liệu dinh dưỡng, cho dù là để tránh sự bối rối khi cần sự giúp đỡ từ bên ngoài hay để ngăn chặn thực phẩm đến được lãnh thổ do kẻ thù chiếm giữ. Ngoài Myanmar, Reuters phát hiện ra rằng tại 3 quốc gia khác hiện đang phải chịu đựng cuộc khủng hoảng lương thực: Ethiopia, Yemen và Sudan. Các chính phủ hoặc phiến quân đã chặn hoặc làm sai lệch luồng dữ liệu đến IPC hoặc đã cố gắng che giấu các phát hiện của IPC. Trong các cuộc thảo luận riêng với các quan chức Liên Hợp Quốc, đại diện của chính quyền quân sự đã chỉ trích dữ liệu được công bố về cuộc khủng hoảng nạn đói của Myanmar và cho biết họ không muốn đất nước này bị coi là một quốc gia thất bại hoặc bị so sánh với những nơi bị xung đột tàn phá như Ukraine và Gaza. Tại một phiên họp ở thủ đô, Bộ trưởng Ngoại giao Myanmar đã giải quyết vấn đề an ninh lương thực với các quan chức Liên Hợp Quốc qua các đĩa đồ ăn nhẹ. Theo những người quen thuộc với cuộc họp, Bộ trưởng cho biết không có cuộc khủng hoảng an ninh lương thực nào cả. Bộ Ngoại giao và Bộ Thông tin của chính quyền quân sự đã không trả lời các yêu cầu bình luận qua email. Chính quyền quân sự cho biết họ không chặn viện trợ nhân đạo từ các tổ chức quốc tế và đảm bảo viện trợ có sẵn sẽ đến được với những người cần. Không chỉ là nạn đói, mà còn là cuộc chiến đã thúc đẩy Yuha Begum, người đang mang thai nặng, phải mạo hiểm thực hiện chuyến đi nguy hiểm rời khỏi bang Rakhine của Myanmar. Người phụ nữ 25 tuổi này cho biết gia đình cô phải sống sót bằng lá cây và các loại thực vật khác, không có gì để ăn. Vì vậy khi đứa con trai lớn của cô, một đứa trẻ mới biết đi, khóc, họ đã đưa cho con một miếng thân cây chuối để ngậm để giảm cơn đói. Cảm giác như địa ngục vậy, cô nói khi phát biểu tại một trại tị nạn ở miền nam Bangladesh gần thị trấn ven biển Cox's Bazar. Cô đã đến đó vào tháng trước sau một ngày đi bộ dài. Những người mới đến gần đây khác bao gồm Kasmida Begum, 23 tuổi, chồng cô là Sulaiman và hai đứa con nhỏ của họ. Cô cho biết có quá ít thức ăn đến nỗi cô không thể cho con bú. Sữa sẽ lấy từ đâu nếu tôi lúc nào cũng đói? Cô hỏi. Quân đội Myanmar đã cai trị đất nước trong nhiều thập kỷ cho đến khi các cải cách dân chủ mở đường cho cuộc bầu cử của chính phủ của người đoạt giải Nobel Aung San Suu Kyi vào năm 2015. Chính quyền và các tổ chức viện trợ của bà đã nỗ lực cải thiện dinh dưỡng trên khắp một quốc gia rộng lớn và nghèo đói. Những thành quả đó đã bị đảo ngược đáng kể kể từ năm 2021, khi Tổng tư lệnh quân đội Min Aung Hlaing lật đổ chính phủ được bầu cử dân chủ của Suu Kyi và tự bổ nhiệm mình làm thủ tướng. Con trai của Suu Kyi cho biết bà đang bị giam giữ biệt lập trong một nhà tù ở thủ đô Naypyitaw. Sau khi đàn áp các cuộc biểu tình quần chúng do cuộc đảo chính gây ra, chính quyền quân sự đã phải đối mặt với một cuộc nổi dậy trên toàn quốc. Các nhóm vũ trang mới đã gia nhập các đội quân dân tộc lâu đời để chiếm giữ các vùng lãnh thổ rộng lớn. Chính quyền quân sự tiếp tục mất dần vị thế nhanh chóng. Theo Văn phòng Nhân quyền của Liên Hợp Quốc, quân đội của họ đã giết chết hàng nghìn thường dân và bỏ tù hàng chục nghìn người trong các nhà tù nơi tra tấn diễn ra tràn lan. Liên Hợp Quốc cho biết 3,4 triệu người đã phải di dời trong nước kể từ cuộc đảo chính năm 2021. Một động lực chính của cuộc khủng hoảng nạn đói cũng đã trở nên trầm trọng hơn do lũ lụt và các điều kiện thời tiết khắc nghiệt khác. Chính quyền quân sự đã thông qua một đạo luật yêu cầu tất cả các tổ chức phi chính phủ phải đăng ký với chính quyền hoặc có nguy cơ bị bỏ tù. Họ được yêu cầu phải xin phép để tiến hành nghiên cứu, nhưng việc cấp phép hiếm khi được chấp thuận, đặc biệt là về các chủ đề liên quan đến thực phẩm và dinh dưỡng, theo các nhân viên cứu trợ. Trong các cuộc phỏng vấn, một số nhân viên cứu trợ bày tỏ lo ngại rằng họ hoặc nhân viên của các tổ chức đối tác sẽ bị bắt hoặc bị đóng cửa hoạt động nếu họ tiến hành công việc một cách công khai. Để giảm thiểu rủi ro, danh tính của một số nhà nghiên cứu thu thập dữ liệu về thực phẩm và nạn đói được giữ bí mật ngay cả với nhau. Các nhân viên cứu trợ cho biết, bất chấp sự đe dọa, một số dữ liệu chính về cuộc khủng hoảng lương thực của Myanmar đã được công bố. Trong những ngày gần đây,
Cả Ngân hàng Thế giới và Liên Hợp Quốc đều đã công bố các báo cáo cho thấy nạn đói ở đó đang trở nên tồi tệ hơn đáng kể đối với hàng triệu người. Giống như các nhóm cứu trợ khác, Chương trình Lương thực Thế giới, WFP, của Liên Hợp Quốc gửi báo cáo cho chính quyền địa phương, các nhà tài trợ và các tổ chức đối tác về hoạt động của mình tại các quốc gia mà chương trình hoạt động. Để bảo vệ nhân viên và các đối tác địa phương, WFP, đơn vị phân phối viện trợ lương thực chính của Liên Hợp Quốc, đã không công bố các báo cáo tình hình của mình cho Myanmar kể từ tháng 6 năm 2023. Các báo cáo cung cấp thông tin cập nhật mới nhất về các hoạt động và phản ứng của WFP đối với các trường hợp khẩn cấp. WFP cũng đã không công bố báo cáo quốc gia thường niên cho Myanmar kể từ năm 2022.